Buồn ngủ quá, trời quá đất luôn rồi. Toàn ơi là Toàn, mày hẹn tao ra đây cà phê đã, mày bắt tao chờ cả tiếng đồng hồ. Tao uống 3 ly cà phê nhưng chưa thấy cái mặt mày đâu hết á. Tao buồn ngủ lắm rồi đó nha Toàn. Mày bắt tao leo cây hoài vậy Toàn? Bực bội quá đi hả Toàn ơi Toàn. Buồn ngủ quá trời quá đất rồi.